Trương Ngọc Ánh đưa đại gia đình đi nghỉ hè. Diễn viên Trương Ngọc Ánh đưa mẹ và gia đình em trai đi nghỉ dưỡng tại Nha Trang để gắn kết tình thân. Trương Ngọc Ánh cho biết gia đình cô đang có chuyến du lịch ngắn ngày tại Nha Trang. Cô chọn một resort sang trọng có bãi biển riêng tư với nhiều hoạt động để cả nhà gắn kết, hưởng thụ. Nữ diễn viên cùng em trai đưa mẹ đi tận hưởng mùa hè bên các con, cháu. Em trai Trương Ngọc Ánh không hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật, còn mẹ cô đã theo con gái vào Hà Nội sinh sống từ nhiều năm nay. Cả gia đình Trương Ngọc Ánh cùng diện trang phục màu trắng để thể hiện sự gắn kết khi thưởng thức tiệc hải sản trên bãi biển. Theo Trương Ngọc Ánh, kỳ nghỉ hè không chỉ để thư giãn mà còn là dịp để trở về bên những người thân yêu nhất. Cô hiểu rằng cha mẹ như chuối chín cây, thêm một ngày là thêm một lần vàng nên cô luôn ý thức việc sắp xếp thời gian, đôi khi phải tạm dừng nhịp sống bận rộn để cùng gia đình tận hưởng những khoảnh khắc đáng quý bên nhau. Các bạn hãy đăng ký kênh để cập nhật thông tin miễn phí mới nhất.